Quá to, quá to. 2,5 mét, 2,5 mét. Y chang luôn á. Hả? Mấy Cát. ba màu, ba màu y chang. Cát của ổng màu hồng. Hả? Cung Dũng màu hồng. Có. Cung Dũng màu hồng. Màu đỏ. Cải không. Đỏ bụng. Nhưng mà không có màu vàng. Màu hồng đậm. Hồng đậm, màu vàng, màu xanh như vậy. Đó, kéo nè. Sao? Nắng cháy da đầu luôn à. Đi luôn quá. Đưa nào ăn tới cái ăn là nhà. Quá trời. Đó, Mười đang xuống con diều nha. Đang lên văn, đang lên văn. Ui, ui. Lên 2 cây văn, văn đôi. Văn chỉ 2 cây. 2 cây nó mới vừa con diều. Hai mét rưỡi, quá bự. Không biết nó sao phải xui à, bây giờ cứ lấy ngay rửa trước. Lấy này rửa đi rồi sao vậy? Nó qua lại sao rồi tính. Làm tới, làm có một thợ. Hai thợ luôn. Chỉ cần gió cho ngon nó nâng lên được nó mà. Không, gió này đều mà. Chú này hợi cái phân lên luôn à. Đừng ra kiểm tra ơi. Nhiều rồi. Mình hỗ trợ với 10 trên nha các bạn. Nhiều rồi sao thấy nó hai nữ nhỏ nhiều nó bắp thôi. Công quá. Công cánh á. Nhiều mà. Nhiều mà lên vơn đó. Tôi biết cây văn sao. Ở cắt nào. Ủa mấy bao tay nó hết rồi. Không có, đứng dưới đây ro luôn à, không có lên trên. Đó, đứng dưới đó ro luôn à. Nó không có lên đụng diều kia. Chứ gì nữa. Sơi xuống dưới chút rồi chú ơi. Đó ngay luồng rồi đó. Bữa nay thả 3 con 2,5 mét nha. Con này là con thứ 3 nè. Hỗ trợ nha. Để cái gió vậy, nguồn gì chưa có gió đó. Chưa. Để gió tới rồi. Để gió tới đàng hoàng á. Để đẩy ra nó đưa cái hả? Khoan nha Bình. Khoan, chậu mừ. Cột đó mình phải lụm như giấy ấy mà cột
chùm vô vô dây cước đây luôn. Diễn bên đây nó vô đâu. Xuống không? Rồi gió xuống đó. Gió vào đây mình thả đây sao gió nó cuộn sao á. Nó bị Bên, bên. hút nắm tràm á. Nó bị vướng nắm tràm hay gì đó quặn ngổn. Chưa, gió chưa tới. Rồi. Kéo, chạy. Mạnh lên. Hơi ngang leo chứ hả? Đó. Xuống đây để cạp không? Từ xuống, từ xuống. Xuống dưới luôn. Mình rồi đi xuống đi cho mượn nó bên đây. Xuống đi. Phải cầm, không phải cầm. Đâm đi xuống dưới luôn. Làm như chợ gầm rồi. Không phải cầm mà. Rồi bố. Đi xuống, đi xuống, đi xuống. Xuống luôn Tư, xuống luôn Tư. Xuống luôn Tư. Rồi buông đi. Cầm nha Tư. Xuống luôn, chạy luôn. Giữ lại, bên. Rồi. Đó. Quá bự. Thôi. Quá điều động anh em quá trời. Dèo này hình như ngang lèo rồi. Không Tư? Lèo giữa luôn mà hơi ngang chút. Rồi chịu, buông rồi đó. Siết. Chịu nấu không? Dằn chùa ơi chứ. Nó gầm hơn máy bay nữa. Hai mét rưỡi ở gì. Đó, hai con này cũng 2,5 mét nè. Đó. Kéo nè. Chắc cứu á. Ông bệnh mà ông Tư ông buông cái cuồng cũng như không. Rồi đi vô. Chết cha rồi. Cha. Quơ rồi. Rồi tấm hành lên. Tút dưới luôn đi, tới cái điện dưới luôn. Cái này là thả dời đi vậy. Rồi dời ra xa rồi bắt đầu buông ra. Rồi chuẩn bị nha. Đó. Rồi buông đi. Đó. Rồi nó siết nè. Chiều này chắc ngang lèo quá. Ngang lèo.
Cỡ ngang lèo á. Nó lè rồi ha. Cái cành lại nó lên xít Đúng rồi. Rồi mới rửa ra. Hơi ngang lèo một chút. ở dưới đây nè. Ở đâu? Về đây nó hạ đó, về đây nó hạ đó. Về đây cổ bên nào không mư. Cổ bên nào? Nó phải dưới đây cái chiều này. Chung này luôn đi. Ô. Rồi, 3 con 2,5 mét. Nhào xuống dọc ổng. Rồi, cột dây phá dây lại nha. Gắn vô đây chịu nổi không biết. Dắt đi cột riêng rồi. Quá sậy cái chân vướng sậy. Rồi, video quay đến đây kết thúc nha các bạn. Chào các bạn nha.